Đến với Venesa thì mình có những cái trải nghiệm rất là hài lòng, cho nên là cũng không có biết là góp ý gì hơn, chỉ mong là Venesa sẽ có thêm những cái buổi workshop như vậy để mà khách hàng được trực tiếp nghe tư vấn rồi tận mắt thấy demo nữa.